sân đô sao xanh. Thưa ông Quang Trung, cảm xúc già nhưng anh chỉ viết ra được vài dòng ngắn, vì tận sâu lắng là những cây đắng còn đọng lại bên trong trăng. Sự lặng im của đêm trắng, bóng dáng ai ẩn trên vầng trăng. Sao vậy, cô gạt suy nghĩ đi hết nhưng chẳng thể nào cân bằng. Cách níu giữ tình yêu đó thật sự quá khó với anh rồi. Chắc có lẽ kết quả đau thương cuối cùng cũng đến nhanh thôi. Dù có tình cảm thật nhiều giữa anh và em bức màn đó, điên cuồng đi tìm nút gỡ rốt cuộc vẫn cháy thành tàn tro. Và càng lo hơn khi không biết liệu em sẽ vui vào ngày mai. Không phải là người cho em hạnh phúc lỗi đáng giam cầm tim này lại. Bước qua rồi anh trông thấy nỗi buồn lanh quanh ở chốn đây, những chất chứa trong lòng này dày vò thân xác. Khốn thay, cứ thế căn phòng chỉ còn lại nỗi nhớ. Âm thanh quen thuộc đã vụt mất tình cảm xưa chỉ cho đổi hờ. Thôi khỏi chờ suy tư thiết nghĩ, yêu thương không phải là thi sự. Thực tại trước mắt quá đau đớn, thế mà từng mơ đến hỷ sự. Đến bao giờ được gặp nhau để nụ cười ấy quay trở lại ở cuối chân trời, không mang thêm buồn, không phải chịu cảnh chia hai. Và nếu một ngày mở mắt nhìn lên thấy ánh sáng của cầu vồng, thì hãy tin rằng hạnh phúc đang đến, gạt đi hết nỗi sầu đau. Buồn ơi, bấm nút biến giùm tao đi. Không gian một mình đủ chật, sao mày cứ muốn chui vào chi. Khốn nạn, bản thân thì đốn mạc. Tại sao phải vì một người nào đó mà làm chính mình thay đổi khác. Và còn sỏi cát cứng lắm, lòng này không bằng đâu. Trang giấy xóa nhòa niềm tin gượng lại nỗi đau thì hằng sâu. Yêu rất khó vẫn đi tìm đó, nhưng mà làm sao có cách thử. Vọng về những tiếng nói như đang than vang, đang trách khứ. Đến bao giờ được gặp nhau để nụ cười ấy quay trở lại ở cuối chân trời, không mang thêm buồn, không phải chịu cảnh chia hai. Và nếu một ngày mở mắt nhìn lên thấy ánh sáng của cầu vồng, thì hãy tin rằng hạnh phúc đang đến, gạt đi hết nỗi sầu đau. Đến bao giờ được gặp nhau để nụ cười ấy quay trở lại ở cuối chân trời, không mang thêm buồn, không phải chịu cảnh chia hai. Đôi lúc hụt hẫng muốn tìm nơi nào để có thể hét lên thật to, nhưng không hiểu sao có gì đó ngăn lại ý nghĩ định vứt bỏ. Thôi mệt, lên giường trùm mền rồi tự kể vậy. Khóc một đêm giết thời gian, đêm tối nhìn đâu là màu trắng. Đêm nay cho mày thắng, nhưng mà ngày mai thì thứ tao tìm đó chính là màu nắng. Ok. Suốt một cuộc đời cùng ngồi ngắm sao anh vẽ tặng em bức tranh luôn cả một bầu trời. Bao nhiêu nhạc khúc hát đâu ngân vang, vẫn là cái cảm giác đó hân hoan. Ngày ngày anh vẫn nhắc tên em trong từng giấc ngủ mơ còn miên man. Thế nhưng lời nói xưa kia du dương bên tai khẽ khẽ còn vọng lại. Giọt sương tí tách kia xưa mình bên nhau bao nhiêu kỷ niệm còn đọng lại. Anh sẽ kể chuyện cho em nghe ngôi nhà hạnh phúc bên em nha. Sẽ là câu chuyện có thật và không bao giờ chia cách được đôi ta. Khi em cứ bước tim anh đau, lòng này đau nhói trong đêm thâu. Hình bóng người xưa ngồi cạnh bên nhau nay đã mờ nhạt tan đi đâu. Em đã nói yêu anh mà cơ sao lại tìm một người khác. Chẳng lẽ anh đã thất hứa hay là làm lỗi gì với em sao. Em có còn nhớ nó không, một người mà luôn bên cạnh em. Em có còn yêu nó không, một người mà luôn chờ đợi em. Khi mà em bước đi em có còn nhớ những gì anh nói nhỏ bên tai. Anh sẽ chờ cho đến khi nào hai trái tim kia cùng chung một nhịp đập. Chờ người đến sau, và may mắn hơn vì họ có thể chinh phục người mà anh yêu đã bấy lâu. Chỉ vì đơn giản một hai câu, vật chất muôn màu che mắt vội vàng theo ai người bước mau. Có thể là do chính anh đó yêu đuối thật nhiều, hay em thay đổi rất nhiều, muốn giữ cũng rất khó. Khi mà dịu đang gặp gió, dù cho con muốn căng dây thế nào, đêm ngày dùng phải chấp nhận vội về với gió thôi. Chính anh mà là anh chỉ biết lặng im bao năm, mà luôn chờ hết ngày rồi chờ đến đêm hằng mong đợi.
đôi lúc cầm bút khẽ viết tên em nhưng sao nước mắt lại kèm rơi. Con đường của người xưa đầy nắng thiếu em, giờ đây hàng cây buồn xa vắng. Anh nhớ có đôi lúc em đùa hỏi nếu lỡ ta cách xa nhau, lúc đó anh chỉ biết lặng đi chỉ sợ nói ra cả hai lòng thêm đau. Tại sao những gì anh thường mơ về em lại không hiện thực ra trước mắt? Thêm vào đó là vài cất cứ vào thêm từng hồi trong đêm tỉnh giấc luôn rằng vặt. Hãy nhớ một tình yêu thật sự cũng tồn tại hay từ được gọi là xã hội. Hãy quay về lại bên anh khi tất cả anh trao tròn chưa đủ. Bỏ qua tất cả mình làm lại từ đầu, ký ức về em đến nghẹn thu. Những nỗi lòng em tạo ra không quan trọng đơn giản chỉ vì anh cần em thế thôi. Biết bao người luôn bên anh vì đơn giản em là duy nhất chỉ thế thôi. Tình xưa giờ còn đâu, thời gian trôi qua mau, kỷ niệm xưa theo cơn mưa cùng niềm đau. Trong tôi vẫn không phai màu, vẫn còn đó ánh mắt đó, hình bóng đó vẫn đâu đó trong lòng tôi đơn côi. Một giấc mơ trong tôi nó sẽ mãi mãi không có, thả hồn theo vị đắng mà mỗi giờ người ở nơi đâu đó trong gió. Trong trống gió cũng không còn quay mãi quay tự nhiên như ngày nào. Hồng đỏ cũng không còn, chỉ còn lại một màu trắng xóa. Nụ cười chân thiện ngày nào giờ nhớ lại cay đắng quá. Không hòa trong đêm mưa, nhìn món quà cuối của ngày xưa sống mãi trong ký ức. Giờ đây thử thuyết tình yêu trong anh cũng không còn nữa, cũng bằng trò mua ngàn lưỡi cưa xé nát quả tim. Gió hiu hiu lạnh đâu đó quanh đây vẫn kiếm tìm một hoài niệm đã cũ. Ca từ trong bài hát ít nhiều cũng trao tất cả về em. Giờ thì thôi cũng đã đủ, kết thúc tại đây không nói được chi. Theo gió theo mây lại tuôn trên mi, ước gì anh có được điều ước để anh tiếp tục bước đi, bước đi. Đêm rồi đêm dần cho suy nghĩ vẫn trong tâm thần tôi. Em đây em vẫn nằm đó, tôi biết em vẫn vậy. Em cần tôi khi tầng nốt nhạc tôi ngửi lời quyết, tôi viết cần phá cần thôi. Chiều buồn cô liêu anh mây sang gửi theo gió dần dần trôi. Giờ em đang làm gì khi không còn anh bên cạnh? Có khóc cũng đâu làm được gì, chỉ khiến con tim thêm lặng. Đêm canh trong đêm thanh, ngồi đêm thanh anh phiêu nhanh. Ra câu ra vần ra bài hát cuối anh viết cho bóng ma xanh. Nếu được phép lựa chọn thì anh sẽ chọn có em. Và nếu anh không nhận tâm nhìn em đau khổ thì giờ anh đã không khổ đâu. Một mình trước ngôi màu trắng để tan một cuộc tình, chính anh tạo ra đau khổ và giờ chính anh tự ràng buộc mình sống khép kín không lòng
tính bài toán không kết không phép tính một mình trong bao đối thủ đang loạn trong đầu không đồng minh. Anh đã chọn cái thứ ngu dốt và anh bỏ đi sự thông minh. Kết cục của cuộc tình đó là một kết thúc không đồng chính. Anh yêu em nè và anh chỉ muốn một mình em nghe bài hát anh viết. Ai thích ai chê anh không cần biết, anh không cần khe. Anh chỉ muốn em hiểu và tha thứ cho anh ở thế giới bên kia. Sao em vẫn mãi nhìn anh và cứ chờ đợi trong đêm khuya. Thêm một vì sao trên bầu trời và thêm một vì sao trong lòng tôi. Thêm một kẻ ngốc trên cuộc đời là anh hay em mở kết cuộc tình ở trong bóng tối. Áo trắng mặt xanh hoa trắng nhìn anh ánh mắt ngày nào giờ đây lạnh tanh. Ôi thôi dừng lại tại đây thôi, bước đi để mà làm gì khi mà phía trước còn đầy trong gai. Ước mơ để mà làm gì khi mơ ước không có thật nằm trong tay tôi. Rồi đêm dần cho suy nghĩ vỡ trong tâm thần tôi. Em đây em vẫn nằm đó, tôi biết em vẫn vậy. Em cần tôi viết từng đoạn nhạc, tôi nghĩ lyric tôi viết cần phá cần thôi. Chiều buồn cô liêu anh mây xanh hủy theo gió dần dần trôi. Giờ em đang làm gì khi không còn anh bên cạnh? Con không cũng đâu làm được gì chỉ khiến con thêm thêm lặng. Đêm canh trong đêm thanh ngồi đêm thanh anh phiêu nhanh ra câu ra vần ra bài hát cuối anh viết cho bóng mang xanh. Đặt bút viết lên bài nhạc cuối cùng tôi sẽ viết, viết về tình yêu ngày xưa trong tôi giờ đã chết chấm hết. Sẽ không yêu thêm một ai, không còn tin vào một ai vì một người vẫn ở đó vẫn chờ tôi mãi mãi. Sẽ không phai cuộc tình này, sẽ không ai xoa dịu được nỗi đau do chính tôi là chính tôi tạo ra lắm trong gai. Trên con đường tôi đi trong cuộc đời có đôi khi mắc phải nhiều sai lầm. Trao thật vội vàng, đêm em thức giấc chỉ mong có